Thì ra nàng không phải phơi thây nơi hoang dã là nhờ lòng tốt của kẻ khác. Khi nàng theo Diêu San Hô tới nơi ở của Tuyết Ngưng thì bắt gặp người của Kim Ngọc đang lôi kéo một nữ tử đầu xù tóc rối. Nàng cúi thấp đầu, chăm chú ôm chặt món đồ trong tay. Đào yêu tiểu thư, nơi này rất dơ bẩn, cẩn thận làm bẩn váy của người, thưởng Mama cần nịnh nọt. Ánh mắt Giang Tiểu Lâu vẫn nhìn Tuyết Ngưng chăm chú. Ta đến thăm bằng hữu. Thôi Mama nổi giận, bằng hữu cái gì? Tiện nhân kia sắp bị đuổi ra khỏi nơi này rồi. Trong mắt Giang Tiểu Lâu hiện lên tia lạnh lẽo. Chuyện mà Đào yêu đã nhúng tay, bọn họ cũng không dám trực tiếp đối đầu, đành cụp đuôi quay về mách lẻo với Kim Ngọc. Trong viện cũ nát âm u, Ly Tuyết Ngưng toàn thân dơ bẩn, mặt mày xám trắng. Nàng không phải đang ôm bảo vật, trong ngực nàng lại là một đứa bé. Tuyết Ngưng từng mang thai, Kim Ngọc nổi giận lôi đình, sai người phá thai của nàng ấy, nhưng Tuyết Ngưng lại lén đổ thuốc, cố gắng giữ lại đứa trẻ. Cuối cùng vẫn bị Kim Ngọc phát hiện, cho người dùng bàn ghế đè lên bụng, dùng sức đạp cho đến khi nàng sinh non. Người có thể chết, nhưng trong thanh lâu tuyệt đối không thể có tiếng trẻ con khóc, đây chính là quy củ. Giang Tiểu Lâu trầm mặc, lệnh cho Tiểu Điệp đi mời đại phu. Vương đại phu đã hơn 70, bước đi vội vàng nhưng vẫn nhẹ nhàng khoan khoái. Vậy mà Tiểu Điệp lại thở không ra hơi, hồn hển vô cùng. Tiểu Điệp hết sức ngượng ngùng, gần đây không hiểu sao nàng mập lên rất nhiều, cơ thể cũng mệt mỏi lười nhác. Trên đường đi, lão đại phu vẫn luôn nghi ngờ nhìn nàng chăm chăm, nàng hận không thể tìm được cái lỗ mà chui xuống. Ly Tuyết Ngưng kéo tay áo của đại phu, đáy mắt đầy sự kỳ vọng. Xin người hãy cứu con của ta. Vương đại phu sắc mặt kinh hãi, đứa trẻ này sắc mặt xanh xao, hơi thở lạnh lẽo, rõ ràng đã chết nhưng nàng vẫn ôm chặt không buông. Sự thê thảm tuyệt vọng trong mắt nàng đủ để làm lòng người chấn động. Vương đại phu sợ hãi cầu cứu Giang Tiểu Lâu. Giang Tiểu Lâu đi tới, ngồi xổm bên cạnh nàng. Tuyết Ngưng, hài tử đã chết rồi. Lữ Mama lặng yên không tiếng động, đứng sau song cửa, thu hết tất cả vào trong đáy mắt, âm thầm cười lạnh. Chẳng qua chỉ là một nha đầu 17-18 tuổi, làm sao thắng nổi Kim Ngọc, chưa gì đã rơi vào bẫy, đúng là tự làm tự chịu. Giang Tiểu Lâu đưa tay ra, cố gắng giằng lấy đứa bé. Ly Tuyết Ngưng đẩy nàng ra, vô cùng điên loạn, liều mạng thoát khỏi sự khống chế của các tỷ nữ. Một cô gái xinh đẹp như vậy lại bị dồn ép đến điên cuồng. Nàng không ngừng cầu xin, thả ta ra, ta muốn con của ta chỉ cần con của ta, van xin các người đừng cướp con của ta. Thanh âm khàn khàn mà đau đớn, dù tim Giang Tiểu Lâu có làm bằng sắt, giờ phút này cũng không khỏi xót xa. Lý Tuyết Ngưng điên cuồng nhào đến, cắn tay của tỷ nữ, đoạt lại được đứa con, vì quá kích động mà ho khan không ngớt. Giang Tiểu Lâu lại một lần nữa đến gần, dùng giọng điệu nghiêm túc, nói từng chữ một. Con của tỷ đã chết rồi, Tuyết Ngưng, nó đã chết, cho dù tỷ khóc lóc la hết cỡ nào, nó cũng không thể sống lại. Giang Tiểu Lâu đã phá tan hy vọng cuối cùng của nàng. Tuyết Ngưng nhìn chằm chằm Giang Tiểu Lâu, toàn bộ căn phòng rơi vào tĩnh mịch. Người chết thì phải nhập thổ vi an, cũng giống như tỷ đã từng giúp ta vậy. Giang Tiểu Lâu nhận lấy khăn ướt, tỉ mỉ lau người cho đứa bé, đã không còn hơi thở. Lý Tuyết Ngưng chỉ im lặng nhìn nàng. Hai người dùng phương thức kỳ lạ để giao tiếp, cảnh tượng quả thực quái dị, ngay cả đại phu cũng sửng sốt. Giang Tiểu Lâu cẩn thận tỉ mỉ lau người cho đứa bé. Ta sẽ chuẩn bị y phục, mời người tới siêu độ, hy vọng nó sẽ được đầu thai vào một gia đình tốt, không còn phải chịu khổ nữa. Cánh tay Ly Tuyết Ngưng từ từ buông ra. Đứa trẻ chết non chính là đến thế gian này để vượt kiếp nạn, nhưng Giang Tiểu Lâu lại cho người chuẩn bị quan tài và y phục mới, thậm chí còn đặt một bài vị trong miếu để cung phụng siêu độ. Ai cũng cho rằng nàng đang báo ân, nhưng chỉ có Giang Tiểu Lâu mới biết không chỉ là như vậy. Cái chết của đứa trẻ như đang nhắc nhở nàng sự tàn khốc của thế gian. Nàng muốn cảm tạ đứa bé này, cảm tạ Ly Tuyết Ngưng, chính họ là người đã thức tỉnh nàng, làm cho nàng nhớ đến những kẻ cần phải xuống địa ngục hiện giờ vẫn đang sống vô cùng tốt. Vương đại phu nói với nàng, bệnh của Tuyết Ngưng rất nghiêm trọng, tâm mạch bị hao tổn, chỉ có thể dùng thuốc để kéo dài, nhiều nhất cũng chỉ sống thêm được 1 năm. Khi nhìn sang Tiểu Điệp, ông không nhịn được bắt mạch cho nàng, khuyên nàng hạn chế dùng đồ bổ. Trước kia Tiểu Điệp là một thiếu nữ thon thả, bây giờ đã mập đến cằm có ngấn. Giang Tiểu Lâu không khỏi nghi hoặc, đại phu, Tiểu Điệp ăn uống không có gì khác thường, sao lại đột nhiên béo phì không rõ nguyên nhân như vậy? Tiểu Điệp hoảng hốt, sắc mặt trở nên trắng bệch. Giang Tiểu Lâu vô cùng nhạy bén, rốt cuộc là có chuyện gì xảy ra? Tiểu Điệp từ nhỏ ra cảnh bần hàn, không nỡ lãng phí đồ ăn Hương Lan đưa tới, nhưng chỉ ăn điểm tâm mà có thể mập lên nhanh như vậy, thật sự kỳ quái. Vương đại phu nhận lấy chén canh, tỉ mỉ xem xét, lại dùng ngân châm thử một chút, vẫn không phát hiện điểm bất thường. Nếu dùng độc sẽ rất dễ dàng bị người ta phát hiện, Lý Hương Lan sẽ không ngu như vậy đâu. Lý Tuyết Ngưng và Diêu San Hô lặng lẽ đi tới. Diêu San Hô nếm thử tuyết lê canh, trong này còn cho vào thứ khác nữa.
Vương đại phu vô cùng kinh ngạc, ông tinh thông y lý, nếu có người hạ độc trong canh, làm sao ông không tra ra được? Trên mặt Diêu San Hô hiện lên chút không đành lòng, như là không nỡ vạch trần người khác. Đây không phải độc dược, chỉ là một loại thức ăn cho heo. Ở vùng Lương Châu, xưa nay nuôi heo cực kỳ tốt, vì ở đó có một loại cỏ gọi là kiến phong trường. Heo ăn vào thì chỉ cần nửa năm đã béo tốt, nếu dùng lâu dài sẽ mập đến không đi nổi, cuối cùng sẽ nằm bại liệt một chỗ. Canh không có độc mà là thức ăn cho heo. Không phải Giang Tiểu Lâu có điệu múa khuynh thành sao? Lý Hương Lan muốn nàng mập thành một con heo, cả đời này đừng mong có cơ hội nhảy múa. Đáng sợ nhất vẫn là kẻ dịu dàng tươi cười nhưng lại tàn nhẫn cho ngươi một đao. Giang Tiểu Lâu đã đề phòng Lý Hương Lan, nhưng không ngờ đối phương lại có chú ý như vậy. Không chỉ muốn lấy mạng nàng ta càng muốn phá hủy dung mạo và tài năng của nàng, khiến nàng sống không bằng chết. Tiểu Điệp sợ đến mức trên mặt không còn chút máu, hối hận muốn tát cho mình một bạt tai. Nếu như nàng nghe lời tiểu thư, đổ những thứ đó đi, thì làm sao lại bị rơi vào bẫy của kẻ khác. Diêu San Hô an ủi, không cần sợ quá, ngươi chỉ ăn một thời gian ngắn, chỉ cần không ăn nữa là được. 3 năm trước, có một vị hoa khôi, tên là Thanh Ngọc, mỹ lệ thoát tục, tài năng xuất chúng, nhưng chỉ qua nửa năm đã mập đến mức không thể đứng nổi. Ai cũng cho rằng nàng đã mắc phải căn bệnh lạ. Nàng và Lý Hương Lan là tìm muội kết nghĩa Kim Lan, cho đến khi nàng sắp chết, Lý Hương Lan vẫn thường hay an ủi. Nhưng có một lần muội đã bắt gặp Lý Hương Lan lén hạ thuốc vào đồ ăn của Thanh Ngọc. Sau khi Thanh Ngọc chết, muội sai người về quê Lý Hương Lan âm thầm điều tra, mới phát hiện ra bí mật này. Âm thanh Diêu San Hô hết sức sâu lắng. Tiểu Điệp nổi giận đùng đùng, muốn đi tố cáo, Giang Tiểu Lâu lại vội vàng ngăn cản. Lý Hương Lan là hoa khôi, ngươi chỉ là một nô tỳ, Kim Ngọc sẽ không vì ngươi mà đứng ra làm chủ. Người nàng ta muốn hại là ta, nhưng nàng ta sẽ có trăm ngàn cách chối bỏ chuyện này, ngươi có hiểu hay không? Muốn báo thù thì từ từ tìm cách, bây giờ ngươi phải nhẫn, đây không phải là lý do để phát tác. Lý Tuyết Ngưng suy yếu nhìn Giang Tiểu Lâu, hứa sẽ trả lại tiền khám bệnh cho nàng. Thì cho ta một bộ quan tài, nhờ người đem ta an táng, có từng nghĩ sẽ đòi ta trả tiền không? Diêu San Hô hết lòng khuyên nhủ, muốn Lý Tuyết Ngưng nhận lấy hồi báo từ Giang Tiểu Lâu. Lý Tuyết Ngưng chỉ nhìn Giang Tiểu Lâu một chút, không nói một lời, lặng yên trở về phòng trước ánh mắt kinh ngạc của bao người. Giang Tiểu Lâu vô cùng kiên quyết trong việc đối xử với Lý Tuyết Ngưng. Kim Ngọc cũng không can thiệp quá nhiều, dù sao tất cả chi phí đều có người chi trả, không cản trở gì đến nàng cũng không cưỡng bách Lý Tuyết Ngưng phải tiếp khách nữa. Từ đó, Lý Tuyết Ngưng đóng cửa không ra ngoài, cũng không hề lên tiếng cảm ơn, bỏ ngoài tai bao lời đàm tiếu. Mà sau sự việc đó, Diêu San Hô lại trở nên rất nhiệt tình, 3 ngày 2 lượt đều tìm cớ đến thăm Giang Tiểu Lâu. Diêu San Hô mặt mày tinh xảo, đôi mắt to tròn cùng đôi môi nhỏ nhắn, đặc biệt khiến người ta cảm thấy yêu thích. So với một Lý Hương Lan lòng dạ độc ác thì Diêu San Hô mang theo vẻ nhiệt tình mà không nịnh nọt. Nàng ngỏ ý muốn thường xuyên tới tìm Giang Tiểu Lâu. Giang Tiểu Lâu chân thành cười, không hề từ chối. Tiểu Điệp cũng mừng cho tiểu thư, nếu như có thể trở thành bạn, tiểu thư cũng có thêm trợ lực. Từ đó, Diêu San Hô được Giang Tiểu Lâu nhìn bằng cái nhìn khác. Vốn dĩ nàng đã khá nổi tiếng, chỉ là không cách nào bằng được Giang Tiểu Lâu. Hiện giờ bất kể Giang Tiểu Lâu đi đâu, nàng cũng đi theo. Nhờ vậy mức độ nổi tiếng cũng tăng thêm được một phần. Diêu San Hô lúc nào cũng cảm tạ Giang Tiểu Lâu, thường xuyên lựa chọn lễ vật tốt nhất tặng cho Giang Tiểu Lâu. Khi phát hiện đến ngày mưa ẩm ướt thì cả người Giang Tiểu Lâu sẽ đau đớn khó chịu, đôi khi còn không thể xuống giường, nàng hết sức ân cần chăm sóc. Mỗi lần biểu diễn đều sẽ làm rách vết thương vốn đã kết vảy, còn chưa nói đến lục phủ ngũ tạng đã bị thương, cần được tĩnh dưỡng, những vết sẹo cũng không có cơ hội lành lại. Giang Tiểu Lâu có thể từ chối tất cả nam nhân, bởi vì đắc tội với tất cả mọi người cũng có nghĩa là không đắc tội với ai hết. Nhưng muốn duy trì địa vị vững chắc là rất khó. Kim Ngọc đã huấn luyện người, mô phỏng theo phong cách và thần thái của nàng. Đến ngày bị người khác thay thế, chính là lúc nàng phải thỏa hiệp với người khác, nàng sao có thể chậm trễ. Khi đau đớn gia tăng, đôi mắt của nàng dần dần mơ hồ, nhưng vẫn cắn chặt lấy môi, không kêu lên một tiếng. Diêu San Hô vô cùng kinh ngạc, sống ở quốc sắc thiên hương lâu như vậy, gặp qua những mỹ nhân tuyệt sắc nhiều vô kể, nhưng đây là lần đầu tiên nàng gặp được người như Giang Tiểu Lâu, dung mạo thanh lệ, tư thái phong lưu, nhưng vẫn không che giấu được nét cột cường rắn giỏi. Lúc ngươi cho rằng nàng là một khối băng, thì nàng lại yêu mị quyến rũ đến tận xương tủy. Khi ngươi cho rằng nàng là một đốm lửa, nàng lại lạnh lùng tàn nhẫn như tu la. Diêu San Hô âm thầm chua xót, chẳng trách mọi người đều đổ xô tới tim nàng, so với nàng thì nét hồn nhiên ôn nhu của mình cũng chẳng có gì đặc biệt. Tiểu Điệp đã ngừng thuốc, tuy rằng không thể lấy lại vóc dáng như xưa, nhưng cũng không còn yếu ớt nữa. Lý Hương Lan còn qua thăm dò 2 lần, thấy Giang Tiểu Lâu không chút nào khác thường, liền tin rằng nàng vẫn chưa phát giác, cũng không gửi đồ ăn qua nữa.
Giang Tiểu Lâu thật sự cảm thấy vô cùng chán ngán việc mỗi ngày uống thuốc 3 lần. Vương đại phu đã nói qua bệnh này sẽ đi theo nàng suốt đời, uống thuốc cũng chỉ là để an ủi tâm lý. Chỉ cần ngửi thấy mùi thuốc, trong dạ dày lại cồn cào khó chịu. Diêu San Hô nhẹ nhàng khuyên nhủ, dường như nàng nhớ ra gì đó, kinh hỉ dặn dò tỷ nữ, mang đến một chậu hoa rất lạ. Giang Tiểu Lâu nhìn thấy bồn hoa này, ánh mắt khẽ nhúc nhích, trên mặt lộ ra 3 phần kinh ngạc. Đây là Ngũ mỹ nhân. Diêu San Hô cười rất ôn nhu. 2 năm trước muội bị kiết lỵ, uống thuốc không đỡ, mãi cho đến khi dùng Ngũ mỹ nhân, muội cố ý lưu lại hạt giống trồng phía sau viện. Hoa này không chỉ dùng để trị kiết lỵ, còn có thể giảm đau. Vương đại phu cẩn thận nhìn đi nhìn lại bồn hoa đó, xác thật đúng là Ngũ mỹ nhân, có thể dùng để giảm đau cho nàng. Diêu San Hô ngỏ ý, cứ một đoạn thời gian thì lại đưa hoa tới. Nàng còn rất hào phóng, tặng một chậu cho Vương đại phu, xem như là tạo phúc. Mỗi ngày nàng đều đúng hạn đưa thuốc dẫn đến. Lần này Tiểu Điệp hết sức cẩn thận, đem thuốc dẫn cho Vương đại phu xác nhận mới bằng lòng bò vào trong thuốc. Diêu San Hô không hề oán trách, vẫn vui vẻ giúp Tiểu Điệp nấu thuốc, khuyên Giang Tiểu Lâu uống thuốc, khiến cho Tiểu Điệp cảm thấy mình đã quá đa nghi, trách lầm người tốt. Tiểu Điệp dần dần trở nên thân thiết với Diêu San Hô. Trong thời gian ngắn nay cũng biết Diêu San Hô và Giang Tiểu Lâu cảm tình rất tốt. Hôm đó, Diêu San Hô cố tình tránh né nhưng vẫn lơ đãng để lộ cánh tay bị thương trước mặt Giang Tiểu Lâu. Tiểu Điệp là người rất nhanh nhẹn, tin tức vô cùng tinh thông, hóa ra là bị Lý Hương Lan tạt nước nóng, nghe đồn khả năng cao sẽ để lại sẹo. À, thì ra là vậy. Giang Tiểu Lâu lắc đầu, trong lòng cười gằn, lòng người quả thật là khó đoán. Diêu San Hô luôn vô tình nói ra những thứ liên quan tới sở thích của Vương Hạc, thay hắn đổi điền tâm, còn tự tay tách hạnh đào. Dù tâm tư Vương Hạc đều đang đặt trên người Giang Tiểu Lâu, nghe vậy cũng không khỏi ngẩng đầu lên nhìn nàng một cái. Giang Tiểu Lâu cười nhạt, cúi mắt dùng uống trà, như là không quan tâm Vương Hạc đang lơ đãng thất thần. Ánh mắt Vương Hạc không dừng lại quá lâu trên người Diêu San Hô, nhanh chóng quay về gương mặt xinh đẹp của Giang Tiểu Lâu. Vương Hạc nói chuyện lấy lòng Giang Tiểu Lâu, trên mặt tràn đầy ôn nhu. Giang Tiểu Lâu tuy rằng đã cười nhưng lại có chút hờ hững, ánh mắt của nàng thỉnh thoảng lại nhìn về phía Diêu San Hô, lông mi thật dài che lại hứng thú trong đáy mắt. Một nữ tử muốn lấy lòng nam nhân thật ra không hề khó, chỉ cần dùng một chút tâm tư cho hắn biết ở trong lòng ngươi hắn khác biệt với tất cả là được rồi. Không nóng không lạnh, cố ý thả để bắt là một thủ đoạn, nhưng nếu dùng cách này thời gian dài sẽ khiến người ta nảy sinh cảm giác chán nản, sẽ thích đến gần người nào đó có ý với mình để tìm kiếm sự ấm áp. Tư thái của Diêu San Hô rất vừa vặn, hồn nhiên ngây thơ, toàn tâm ngưỡng mộ, quả nhiên là một người tuyệt diệu. Giang Tiểu Lâu sắc mặt bình tĩnh, đứng dậy cáo từ. Vương Hạc có chút bất an đứng lên. Diêu San Hô cúi đầu, đôi mắt ngấn nước, thần thái điềm đạm đáng yêu. Có phải tỷ tỷ tức giận rồi không? Tiểu thư, Vương công tử cố ý tìm người, sao người lại dễ dàng bỏ đi như vậy? Đúng là hắn đến tìm ta, nhưng lại bị San Hô mê hoặc rồi. Để tính kế lâu dài, tối nay nhất định nàng ta sẽ từ chối. Giang Tiểu Lâu nhìn thấy bộ dáng hồ đồ của Tiểu Điệp, không khỏi phì cười. Nhà đầu ngốc, đi theo ta lâu như vậy, vẫn không học được cách nhìn người. Tiểu Điệp mở to mắt, gương mặt mập mập, cực kỳ nhăn nhó. Ý tiểu thư là... Giang Tiểu Lâu sâu kín thở dài, nếu Diêu San Hô vô duyên vô cớ đến lấy lòng ta thì ta nhất định sẽ nghi ngờ, nhưng Lý Tuyết Ngưng đã từng giúp ta sẽ không thể chết mà không cứu. Diêu San Hô vì Lý Tuyết Ngưng mà đến cầu xin ta sẽ để lại ấn tượng nàng ta tâm địa lương thiện, sau đó nàng ta lại thường xuyên đến thăm, lúc ta sinh bệnh lại ân cần chăm sóc, còn cố ý tặng thuốc cho ta, cho dù ta có trái tim bằng đá cũng phải cảm động. Bởi vì thân thiết với ta mà cam tâm tình nguyện bị Lý Hương Lan làm khó. Để chuyện này truyền ra ngoài, dĩ nhiên sẽ danh chính ngôn thuận ngồi chung thuyền với ta. Nàng ta sai bách hợp, nói bóng nói gió với Vương Hạc là muốn ta thành toàn, đồng thời cũng là kế để do thám sự tin tưởng của ta. Tiểu Điệp nhìn Giang Tiểu Lâu, miệng há to một lúc vẫn không khép lại, nàng cố ý đưa thuốc chữa bệnh tới, không lẽ cũng là giả? Cũng không hẳn là giả, chỉ là có dấu diếm huyền cơ. Ngô mỹ nhân có thể chữa bệnh, nhưng còn có một loại thực vật có tên là ngự mễ hoa. Cánh hoa ngô mỹ nhân là thuốc, còn nhựa quả ngự mễ hoa lại là chất gây nghiện, nếu nghiêm trọng có thể mất mạng. Ngô mỹ nhân ở phía Nam có không ít, mà ngự mễ hoa lại bị cấm trồng. Ở kinh thành người có thể phân biệt được hai loại hoa này cũng rất ít. Tiểu Điệp mơ hồ đoán ra được gì đó, cực kỳ bất an. Không lẽ Vương đại phu cũng không phân biệt được? Người bình thường quả thật rất khó phân biệt hai loại hoa này, nhưng Vương đại phu tinh thông y lý, sao lại không phân biệt được? Lần đầu tiên nàng ta đưa tới chính là Ngô mỹ nhân, những lần ngươi đưa cho đại phu kiểm tra lại cũng là hoa thật, nhưng từ 3 ngày trước cái mà nàng ta đưa tới làm thuốc dẫn lại là ngự mễ hoa. Chỉ đáng tiếc ngươi đã hoàn toàn buông lòng cảnh giác với nàng ta, không đem đi kiểm tra lại nữa. Dù Giang Tiểu Lâu là tiểu thư khuê các, nhưng nàng lại rất hiểu biết, bất kể là đại ca đi đến chỗ nào, cách 2-3 tháng sẽ gửi thư về nhà. Khi nghe tin dạ dày của nàng không khỏe, đại ca đã gửi về cho nàng một chậu ngô mỹ nhân. Đại ca còn kể về một loại ngự mễ hoa có hình dáng giống hệt ngô mỹ nhân, nhưng một cái thì là thuốc, một cái thì lại là thuốc viện.
Nàng xưa nay chưa từng tin tưởng Diêu San hô, đương nhiên sẽ đặc biệt lưu ý đồ vật nàng ta đưa đến. Làm sao tiểu thư nhận ra có điểm khác thường? Giang Tiểu Lâu có mắt sáng lấp lánh, nếu nàng ta muốn giấu chuyện bị thương thì tại sao còn chủ động đến thăm ta? Tiểu Điệp thực sự không thể tưởng tượng nổi một nữ nhân lại có tâm tư sâu xa lắt léo đến như vậy. Trên đời này không có chuyện tự nhiên mà hận. Diêu San hô muốn đoạt lại người trong lòng, lại do có người khác đứng sau lưng chỉ bảo. Trên mặt đẫy đà của Tiểu Điệp lộ ra nét tình ngộ. Là Kim Ngọc, nhất định là bà ta. Nếu Giang Tiểu Lâu bị nghiện, nàng sẽ bị người khác khống chế. Đến khi đó Kim Ngọc có thể muốn làm gì thì làm. Chẳng trách sau chuyện lần trước lại im hơi lặng tiếng như vậy. Con người Kim Ngọc rõ ràng rất yêu tiền, nhưng lại rất dung túng cho nữ nhân trong lầu tiêu xài phung phí, cuối cùng đạt được sự khống chế cả về tiền bạc và thể xác. Bây giờ lại dùng cả cách này, nữ nhân này quả thật thú vị. Nụ cười của Giang Tiểu Lâu càng sâu. Tiểu thư, người điên rồi hay sao? Vậy mà còn cười được, sau này chúng ta phải làm sao đây? Lông mày Tiểu Điệp như muốn rúm lại. Giang Tiểu Lâu ngồi trước gương, âm thanh xa xăm. Tiểu Điệp, người có từng nghe qua chuyện về danh kỹ Đoan Vân ở Biện Châu 15 năm trước không? Phụ thân vào Nam ra Bắc, kiến thức uyên bác, đã từng kể với nàng một câu chuyện lạ. 15 năm trước, danh kỹ Đoan Vân ở Biện Châu, tài nghệ và dung mạo có 102. Nàng và Liễu Sinh lưỡng tình tương duyệt, chỉ tiếc gia cảnh Liễu Sinh quá nghèo, không thể chuộc thân cho nàng. Đoan Vân tình cờ gặp được một kẻ thần bí, sau đó trên mặt nàng xuất hiện một vết bớt, ai ai cũng ghét bỏ, chỉ có Liễu Sinh kiên trì vét hết gia sản để chuộc thân cho nàng. Tú Ba chịu bán Đoan Vân với giá rẻ. 1 năm sau đó, kẻ thần bí lại xuất hiện giúp Đoan Vân khôi phục dung mạo. Đời người rất cảm động trước một Liễu Sinh si tâm và một Đoan Vân đa tình. Chỉ có Giang Tiểu Lâu hứng thú với kẻ thần bí đã tác thành cho cặp đôi đó. Nàng từng nhờ đại ca tới tìm hiểu, chỉ đáng tiếc nàng không chờ được thư của đại ca. Tất cả thư từ đều bị Tần Tư cắt đứt. Tiểu Điệp hết sức buồn rầu. Nhưng mà tiểu thư, chúng ta đi đâu tìm kẻ thần bí đó? Tiểu thư lại không có người thương, không ai giúp người chuộc thân. Hơn nữa, Kim Ngọc rất giàu hoạt, không dễ bị lừa. Thấy Tiểu Điệp nói 1 hiểu 10, nàng cảm thấy nha đầu này hết sức đáng yêu. Quốc sắc thiên hương không có kẻ ngốc, dĩ nhiên là chúng ta không thể dập khuôn. Hiện giờ có bao nhiêu người yêu cầu vẽ tranh? Tiểu Điệp cầm một quyển sách nhỏ đưa tới. Giang Tiểu Lâu lại lắc đầu, đều không phải là người ta đang chờ. Tiểu thư đang chờ người nào? Chờ một người hung hăng càn quấy, quyền thế ngập trời. Nàng đang chờ người kia đến để mượn tay của hắn. Kim Ngọc, Diêu San hô, Lý Hương Lan, ai cũng không thiểu phần.